Xin chào các bạn, mình là Trang Thìa. Đây là kiểu trang điểm đi làm của mình nếu mà hôm đó mình dậy sớm. Mong là các bạn sẽ thích nó nha. Xong rồi và cũng muộn làm luôn rồi. Cảm ơn các bạn đã xem và mong là các bạn thích kiểu trang điểm này của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.